Ai trong chúng ta cũng đều có một tuổi thơ để nhớ về, một quê hương để lưu giữ những kỷ niệm dấu yêu. Và trong tâm trí mỗi chúng ta, hẳn quê hương luôn hiện về tràn đầy những hình ảnh tươi đẹp, những ký ức thân thương. Ở nơi ấy, tôi từng có một tuổi thơ thật đẹp, với biết bao nhiêu điều để mà nhớ. Nhớ những ngày thả diều trên bờ đê, chạy nhảy vô tư cùng đám bạn đi bắt cào cào, châu chấu. Nhớ những buổi trưa hè oi ả, trốn mẹ, trốn bà đi bắt ốc, mò cua trên những kênh rạch ngoài đồng. Trở về nhà chân tay lấm lem, mặt đen như cuốc, nhưng chẳng bao giờ thiếu những tiếng cười hồn nhiên đến vậy. Nhớ những ngày theo lũ bạn ra đồng hái trộm bông súng bông sen, chẳng ai đuổi mà tự mình ngã nhào xuống ruộng. Tuổi thơ tôi không cần đầy đủ về vật chất và chẳng bao giờ thiếu những trò vui. Quê hương đã nuôi dưỡng tôi, mang cho tôi một tuổi thơ thật đẹp. Bởi vậy mà mỗi lần nhớ về quê, cảm xúc trong tôi cứ trực dâng trào. Và trong ký ức tuổi thơ tôi đẹp tuyệt vời ấy, luôn luôn có hình ảnh của bà ngoại. Nhớ những ngày theo bà đi hái rau, bát canh tập tàng sao mà ngon đến vậy. Nhớ những ngày lang thang đồng hoang bờ bãi, đi mót rơm với bà mà lòng cứ phơi phới hân hoan. Quê hương tôi đẹp nhất lúc ánh tà chiều xuống. Khung cảnh ấy gợi cho tôi biết bao dấu yêu và nỗi nhớ. Nhớ từng con đường làng, từng ngõ xóm, từng dặm cau. Nhớ dáng bà lom khom nơi đầu ngõ. Nhớ những chiều theo mấy chị hàng xóm đi gánh nước bên giếng làng. Chẳng ai nhờ cứ xung phong hùng hục kéo nước. Giếng làng tôi trong, xanh và mát lắm. Cứ chiều chiều cả làng lại tấp nập rủ nhau ra kéo nước, múc nước mang về nấu ăn. Vậy mà qua tháng 5, giờ chẳng còn ai đi kéo nước giếng nữa. Bèo và rêu đã phủ kín mặt nước rồi. Tôi còn nhớ những buổi chiều theo bạn đi chăn trâu cắt cỏ, về đến đầu ngòi cả người và trâu cùng nhảy xuống nước tắm như nhau. Ở đầu làng quê tôi, ngày xưa có 2 cây hoa gạo to lắm. Tôi thường ngồi vắt vẻo trên đó, đợi lũ bạn trên cao, hái hoa từ trên cành cao hơn, thả xuống cho để ăn. Mà chẳng hiểu sao, hồi xưa, cái gì bọn tôi cũng hái ăn được vậy nhỉ? Từ ngó súng, ngó sen, cỏ dại, niêng niễng, đọt lúa, đọt kê, cái gì bọn tôi cũng xơi tuốt. Rồi những trò nghịch ngợm quậy phá lung tung, không biết bao nhiêu mà kể, khiến cho bà ngoại tôi phải đau đầu. Còn ông ngoại thì cứ nơm nớp lo sợ, lỡ may chúng nó nghịch dại. Ấy vậy mà đã mấy chục năm trôi qua rồi. Và những phiên chợ quê trong ký ức của tôi mới sinh động làm sao. Quê tôi có chợ phiên to lắm, chợ họp các ngày mùng 2, mùng 5, 12, 15, 22, 25 hàng tháng và có tên gọi là chợ nùa. Cái tên chợ nghe lạ nhất Việt Nam ấy cũng giống như tên làng tôi vậy, làng Bùng. Kỳ lạ hơn nữa là sau mấy chục năm, phiên chợ ấy vẫn chẳng có gì đổi thay cả. Từ góc chợ, những ô bán hàng đơn sơ, những mặt hàng đơn giản, mộc mạc, thậm chí cả những con người từng bán ở chợ ấy, đến hàng chục năm, dường như vẫn đang ở lại vậy. Điều khiến tôi vui mừng là từng ấy thời gian trôi qua, chợ nùa vẫn giữ được đậm nét chợ quê truyền thống của quê hương tôi. Nó như một nơi mà ký ức và thời gian đọng lại và ngừng trôi vậy. Nhưng cứ mỗi lần về thăm chợ, nó lại khiến tôi buồn đến nao lòng. Phiên chợ quê khiến tôi nhớ đến bà ngoại và những ngày tháng vất vả của bà. Hình bóng bà với đôi quang gánh và chiếc nón lá cứ mãi in đậm trong trái tim tôi đến suốt cả cuộc đời. Ngày ấy nhà bà tôi nghèo lắm.
Bà cẩn mẫn và chăm chỉ lao động đến tận năm 80 tuổi tròn. Lưng còng, mắt kèm nhèm, bà vẫn đi chợ bán hàng, dành dụm tiền chăm lo cho con, cho cháu. Những ký ức về bà luôn khiến mắt tôi đỏ hoe. Tại phiên chợ này, khi lớn hơn một chút, tôi thường đi mua trầu và cau cho bà. Ngày ấy tôi chẳng hiểu vì sao cái vị cay xè của cau, trầu ấy mà cứ khiến bà ngoại tôi khen ngon mãi. Thắc mắc hoài, bà chẳng nói chi, chỉ cười. Lớn lên rồi mới thấu hiểu, chẳng phải cau ngọt hay trầu ngon, mà đơn giản chỉ là sự thảo thơm nơi tấm lòng. Mỗi góc chợ quê đều khiến tôi nhớ bà, nhớ nhiều lắm. Nhớ những ngày lon ton theo chân bà ra chợ, chẳng phải để hóng được mua quà thì để làm chi. Chợt nghe vang vẳng bên tai, bà tôi đưa tôi ra đầu làng, một mình bà đội cả trời nắng to. Đúng nhỉ, đó là hình ảnh đã in hằng trong ký ức của biết bao người, trong đó có tôi, một ký ức chẳng thể nào phai mờ. Chợ Nùa là nơi mà tôi và bà có rất nhiều kỷ niệm. Có lẽ đây là nơi duy nhất vẫn bán những món đặc sản từ hồi bà ngoại tôi còn sống. Tôi còn nhớ mãi món rau sắn nấu canh cá chê đã trở thành món ăn huyền thoại của bà. Ở đây vẫn còn những cái lò đỏ lửa mà ngày xưa bà hay dẫn tôi đi nổ bỏng. Mùi thơm lừng của những hạt gạo, hạt đỗ rang ngày ấy cho đến bây giờ vẫn khiến bụng tôi réo rắt. Hồi bé tôi thích nhất là được bà cho đi ăn quà vặt và mua quà trong chợ. Ở chợ Nùa này có nhiều món ăn quê thân thương lắm. Món cháo chai ăn cùng củ cải, cà rốt, sung muối ở chợ này có lẽ chẳng nơi nào có. Mỗi góc chợ lại có một cái hương vị khác nhau. Chỗ thì thơm lừng mùi đỗ rang, chỗ thì thơm mùi chiếu mới, chỗ lại đậm mùi trầu cau, mùi vải vóc. Ở đây có những góc phố chuyên bán một mặt hàng, như góc chuyên bán ống rang, góc bán rau, góc chuyên bán vải, quần áo, góc bán chiếu, góc thì chuyên bán chổi, các loại thúng mủng nong nia, đơm đó, rồi cuốc xẻng, vân vân. Giống như 36 phố phường của Hà Nội vậy. Chợ quê tôi đều có đủ cả. Mỗi phiên chợ Nùa vẫn giữ trong nó một hồn chợ quê thuần khiết, một phiên chợ quê đậm chất chợ quê đồng bằng Bắc Bộ từ những năm thế kỷ thứ 17 cho đến tận ngày nay. Rời chợ quê, tôi lại trở về với mái nhà xưa, nơi tôi từng được sống với bà ngoại những tháng năm đẹp nhất trong cuộc đời. Mái nhà đơn sơ vẫn còn đó, dù người đã đi xa. Tôi yêu từng ngóc ngách, từng viên gạch trong căn phòng nhỏ của bà. Những kỷ vật của bà, mùi thơm trên áo bà và mùi trầu cay cay của bà mỗi khi ăn trầu dường như vẫn phảng phất đâu đây. Trong căn nhà này in dấu biết bao nhiêu là kỷ niệm. Trên nền nhà đất nện màu xanh rêu, nơi bà vẫn nằm để giải nhiệt trong những ngày nắng nóng. Những ô gạch tự tay bà trổ để ánh sáng có thể len vào phòng. Những chiếc móc treo trên xà nhà, nơi bà treo đồ để tránh chuột vọ và tránh ẩm mốc. Mọi thứ đều mang đầy ký ức về bà ngoại tôi, khiến tôi không khỏi nghẹn ngào. Thế rồi thời gian cứ thế trôi đi. Bể nước đã cạn khô, cỏ trên sân nhà đã mọc xanh, lá cây đã rụng đầy không người quét, tường bếp phủ rêu xanh không ai cạo,
Căn bếp cũ đã tắt ánh lửa hồng. Thời gian bà ngoại tôi xa quê, bà cứ mong ngóng hỏi thăm về quê hương và căn nhà nhỏ của mình mãi. Hễ cứ ai ở quê ra thăm, bà lại hỏi. Dù câu trả lời chỉ rất qua loa, mọi thứ vẫn thế, bà yên tâm. Gần 90 tuổi, bà phải sống xa quê. Tôi cũng phải xa bà đi học. Bà nhớ cháu 9 phần, nhớ quê 10 phần. Cái nỗi nhớ quay quát ấy khiến bà cứ ngày một hao gầy mà không dám than vãn với các con. Đúng là chỉ có người đi xa mới hiểu nỗi nhớ quê hương da diết tới nhường nào. Thế rồi tới một ngày, bà ngoại tôi đi xa mãi mãi. Những ký ức về bà thì cứ đọng mãi nơi đây, và hình ảnh của bà thì lưu đọng mãi nơi trái tim. Ngày trở về quê, tôi chợt nghe vang vọng bên tai. Chiều nay tôi đưa bà ra đầu làng. Đồng làng mình chợt nổi trận gió to.